Thanh Cao. Hôm nay mình có mặt ở thành phố Long Xuyên để mình đi qua bên cồn mình câu cá nha các bạn, câu cá giải trí. Đây là sông Tiền, đây là con sông Tiền, bên đây là cồn. Quá giỏi luôn, tài xế lái quá hay. Có trả tiền giả rồi, chiều quay lại đi tiếp, chuẩn bị hành trình đi câu cá nha các bạn. À, anh em là đem đủ đồ nghề hết, câu cá xong là hát karaoke luôn. Đây đưa đây tao cầm phụ cho. Một người 5.000 quá đó, quá rẻ luôn. Rồi qua đây lại ngủ chiều về cũng được đó. Đây là mình đang nhờ em chuyển cái lo vô nha các bạn. Đây là vùng quê, vùng nông thôn của cồn. Dạ, mới qua. Tới chưa? Đây đi xuống dễ hơn chở. Dạ. Dính cá rồi. Dính rồi, cá quá bự luôn. Quá bự luôn. Quá bự luôn. Dính vô, giật lên. Họ đang quay quá bự luôn rồi. Câu quá bự. Ra coi nè vợ ơi. Bự lắm rồi, cá bự lắm rồi. Coi chừng té nghe, coi chừng té nghe. Ô, tàu quá bự. Quá bự rồi. Ơi, đứt lửa luôn. Cậu ô dính con cá. Dính cá. Cá kìa, dính kìa, quá trời bự luôn. Trời ơi, con cá.
Hả? Đây là lính mình đang tìm cái chỗ để câu cá nha các bạn. Ở đây là cá dữ lắm, dùng là làng bè này cá dữ lắm. Đây là một cần câu nữa đây. Còn đây là cũng một cần câu nữa đây. Đây là câu tôm. Câu tôm hồi nãy giờ mấy anh em đây câu cũng dính nhiều đó. Đó. Em đẳng cũng đang câu á. Đây là ông anh đã nướng lửa nghe. Nướng lửa, nướng than để chút nướng cá, do nãy là câu dính cá chim, cá chép đồ câu dính quá trời luôn rồi. Đây đây đây, dính cá nè. Dính cá mặn rồi nè. Đây. Cá. Đó, ba con. Ba con là quá bự rồi. Bạn nào mà về Long Xuyên, An Giang là phải trải nghiệm qua môn câu cá này nha. Rồi hết mồi rồi. Tại ai mà duyên ta lỡ nói gì cũng thôi. Ai đã quên ta mà cớ sao ta còn thương. Trách ai quên tình bao ngày chạy theo diễn bay, lỡ yêu thương người nên giờ giang dở đời ta. Bộ mình ơi, giàu lỡ xa nhau dù bao chấm chữ trên người chưa quên câu thơ. Dù sao đi nữa cũng là mắc mơ, trời ấm con tim để tha năm năm ta là công. Nếu chưa đôi mình chưa lặng đường quê chung lối, nếu chưa không hẹn bây giờ đâu là nhau. Nếu chưa đôi mình chưa lặng đường quê chung lối, nếu chưa không hẹn bây giờ đâu làm khổ nhau. Giờ nhớ đến những lúc ta ngồi thâu đêm với bạn, năn ly uống cạn trong cuộc vui. Thời gian trôi qua mau nên dòng đời hãy lối ngược, chúng ta này chẳng còn như lúc xưa. Bạn đã sống khăm ca tôi thì bao năm vẫn vậy, nên nay chúng ta không còn thân thiết. Giờ đôi khi hai ta chung mâm nhưng mà không giống xưa. Đã có khoanh khoanh cho sâu xa, bạn thì giờ sống với cách sống xóa lầm tiền. Và từng câu nói đang có nguy của người thầy ngày câu, nhưng không bao giờ nhớ đến anh em ta từng sống chết. Bạn bè như thế tôi xem như chưa từng quên biết. Ngày còn nghèo khó có đưa thuốc chung nhau nữa mà giờ giàu nên đã quên những khi cờ hàn cùng nhau. Giờ kia cùng bàn chí hướng, hôm nay chung bàn tay vươn. Bạn bè như thế đêm nay là người kinh tôi. Giờ nhớ đến những lúc ta ngồi thâu đêm với bạn, năn ly uống cạn trong cuộc vui. Thời gian trôi qua mau nên dòng đời hai lớn,
chúng ta nay không còn nhớ lung lung xưa. Bạn đã sống cầm ca tôi thì bao năm vẫn vậy, nên hai chúng ta không còn thân thiện. Chúc mừng đôi song ca trẻ ăn khách nhất hiện nay. Đôi song ca trẻ ăn khách nhất hiện nay. Đôi song ca trẻ. Ca với song ca trẻ. Thì ông anh ông nói là hát được chỉ bài Lan và Điệp thôi. Mà ở đây đâu có Lan đâu, chỉ có chị Yến thôi.
anh bỏ bà Lan ở nhà đi, bữa nay anh hát bài nào với chị Yến đi. Đây là vui chơi nha các bạn, đây là đến với Mai Nông Anh ở Long Xuyên. Còn còn gì quên, còn phố ba. Dạ à, cái vô. Chẳng đáng coi ngốc mòn đai lộ buông đèn đêm bóng mờ nhạt nhòa hồn lạc tâm tư đi vào nhịp nhàng đường tình không chung lối mang đôi tiếng cho nhau ngày nào ta hay trong nào trong thương nhớ vì mai bước theo nhau em sáng nắng rồi cho kỷ niệm vào thương nhớ hồng lan tóc niềm cho lời sau thêm ước đôi môi xin em một lần cho ước nguyện tình yêu cuối thương yêu không chơi rất là vui nha các bạn. Đó là đây là vùng nông thôn được nhậu với làng bè. Đó là mấy anh em
ơn ha, bài cảm ơn. Xin cảm ơn người
không quên người sương gió xa trường. Âu yếm cười tình đi muôn nơi, thật nhiều mến thương tâm tư tha thiết tôi xin gửi về. Người mẹ kính yêu vài lời của con chúc mừng năm nay và gửi đến em bao nhiêu yêu thương anh dành cho em. Khi xuân về xin hãy yêu đời ba đón đời xuân hồng ngày mai. Đây, chúc mừng ca sĩ Duy Khánh đến chúng ta bài hát được mang tên là Cảm ơn. Anh hát rất là hay. Dạ. Mừng ca sĩ. Ca sĩ ở thành phố Long Xuyên. Thành phố Long Xuyên. Quyền Bắc Tôn. Dạ. Không phải là ở thành phố nhưng mà ở Quyền Bắc dạ. Tôn. Quyền Bắc Tôn. Vô. Vô. Vô.
Em mời với mẹ. Nay cao không có khóc nghe. Đúng rồi, nay cao không có khóc nghe. Ông đại mẹ nó mất rồi bà. Dạ dạ. Để được ngồi bên mái ấm của tình thương.
đưa em đi vạn lệ mái tóc thề ngõ hồ dần dần tay tê. Anh làm thơ vui khách qua đường lắng nghe chuyện tình ta đã ghi. Nhân mùa chăn vui vì mưa gió không về chiến trường anh bước đi. Có nàn hẹn đôi mi ngóng theo đường quan hoa hỏi còn ai cố chi. Em ơi nhìn gió lên vơi lòng có trong vời một người xa cuối trời nghe đây viện gác canh dài em đôi lời mình còn nhớ thương hoài. Em ơi màu áo rông dương mình nướn huy hoàng đưa bàn tay chính là dàn hoa dàn hết ăn tình tình để bao giờ hỏi đường xưa mà nhớ con đường xưa em đi thời gian có quên gì đã mòn kia quan đi khi một đêm chân thành quan bên đường vắng tên chỉ còn em với dính đồng ô dính rồi ô dở lên dở lên